tìm cạnh này, tìm tâm này, tìm mặt phẳng này, tìm vector, xoay trục này, một chia đôi tọa độ này, chia đôi khoảng cách này. Go cycle là đến điểm tâm đường tròn này. Đây là taper cone, là đến đỉnh của hình cone này. Program auto vertex này, axis rotate này, go to center.